hết thì được đấy. Chị khỏe thật đấy, tí nữa chị còn hô tiếp được không? Không phải. Không để dành sức à? Đây là nội lực xuất phát từ lòng cam thủ. Có các cụ tiếp được đúng không? Dốc núi cao cao nhưng lòng quyết tâm còn cao hơn núi. Đây này, vực sâu thăm thẳm, vực nào sâu bằng trí cam thủ. Nhá. Tôi coi cái bài này. Nó gọi là này, cái gì nhỉ? Có cái gì nhỉ? Sắt thép kia làm sao rắn chắc hơn lòng dân. Em thơ bao nhiêu tuổi đã biết ngồi gót trông. Biết bài đấy không nhỉ? Ở đây có nhà hàng nhiều nhà ngon không? Đà đào Trung Quốc xâm lược. Đà đào Trung Quốc xâm lược. Đà đào. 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 Đà đào bàn tay sai mặt dày. Đà đào. Đà đào xuống là bàn tay sai mặt dày. Đà đào. Đà đào bàn tay sai mặt dày. Đà đào. Đà đào bắn vô liêm sỉ. Đà đào. Đà đào bắn vô liêm sỉ. Đà đào. Đà đào bán cái gì nhỉ? Đào bán nước. Bảo vệ nhân dân Việt Nam. Bảo vệ. Đà đào Trung Quốc xâm lược. Đà đào những kẻ bán nước Việt Nam. Đà đào. Đà đào những kẻ bán nước Việt Nam. Đà đào những kẻ hùng có người yêu nước. Nữa nào không đà đào nữa nào chờ. Giặc đánh nhà đàn bà không đấy. Đấy, thằng nào là giặc tao kẹp đầu cho mày. Đánh luôn. Kẹp đầu vào háng đánh cho nó chết. Không, tôi trong háng ra bây giờ cho chết lại cho mày. Này, lên đứng cũng hoa với. Lên đứng ơi, cũng hoa với đấy nhỉ. Em là đồng phòng. Chui ra bây giờ lại cho chui vào. Này, Đại hội đồng khởi trong Việt Nam là phải nhờ những người như này báo đấy. với đồng bào, hôm nay tôi không mang năng vệ sinh. Tí nữa cho tôi một cái ghế nào thật nổi để tôi chết nó ra. Thế đề nghị. Hay là cái bản mặt nào mà to to mà dày dày để tôi chết nó lên. Tôi làm thì phải đóng thuế. Thuế thu nhập của em một tháng là đóng 1,6 triệu. Nuôi chúng nó, nuôi Thôi không nói những chuyện không, từ năm ngoái năm nay tôi đéo đóng tiền quỹ dân vào của dân phòng nữa rồi. Đó là một ngày đóng bao nhiêu từ một ba con tàu của tao bán lỗ 8 tỷ để tao đi biểu tình chống Trung Quốc đây. Dạ, có tàu à? Rồi đấy. Nha. Bố tao ấy là thủ trưởng ban tuyên huấn chính trị trường sĩ quan pháo binh 400. Nhá, không phải xích lô xe thờ ba khác để mà đi ra đi liếm như chúng mày. Hiểu chưa? 50 tuổi đầu rồi phải trích thịt trích da ra đây. Nhá. Chúng mày lại bảo thế lực à? Thế lực nào? Nợ nước, im ngồi im để cho nó chụp cái nợ nước trong nhà cái. Để nước từ nhà. Nợ nước trong nhà. Chỉ thị cho chúng nó dám ra mà đánh dân như thế. Lính cơ động người ta hiểu đấy. Lính cơ động người ta không bao giờ làm hành vi mấy thằng chó chết dám ra, thằng công an phường Điện Biên dám ra giằng cái cờ, không quần quần hết túi quần, tổng sân còn đạp mình. Thế à? Đạp nữa? Đây đạp đây này. Dùng này. Dùng này. Những con chó nhá. Em biết rằng chỉ cho nó một miếng mỡ nướng thôi. Bảo nó cắt báo, đúng không? Em nên nhớ một điều như thế. Chứ còn con người mình đây, nhá, tao là con đàn bà. Mà tao nói đồng tiền tao thừa thãi nhưng tao sống nhục mà tao không sống. Tao không thể làm nô lệ trong chính cái đất nước của tao được. Con người phải có liêm sỉ. Mình hay dùng từ là chó chết. Tao viết huyết thư đây. Chúng mày dám cán đó, tao đứng đầu tiên thì chúng mày cán. Chúng mày đeo băng đỏ vào mà cán tao. Hiểu không? Cái tri thức ngắn như chúng mày trong cả thế giới đang nhìn vào. Mình viết một bài nhưng mà chưa kịp gửi, nhưng hôm nay chắc chắn về sẽ gửi. Chúng mày đeo cái băng đỏ trên tay hả? Chúng mày lấy màu máu của dân tao ra. Tao sẽ lấy máu trên máu dưới để chết vào mặt chúng mày. Alo. Kia là Đà đào Trung Quốc xâm lược. Anh họ đang đưa anh lên xe buýt. Còn anh đang ngồi trên xe buýt đang xe buýt đây này. Tổ quốc Việt Nam. Bảo vệ biển đảo Việt Nam. Bọn anh đang họ đang bắt. Đến nhà đàn bà cũng đấy. Dắt đến nhà đàn bà cũng đấy. Dắt đến nhà đàn bà. Họ đang đưa xe buýt lên anh phía đằng Mỹ Đình như này. Bọn em đang hả? Bảo vệ cái gì cơ? Bảo vệ biển đảo Việt Nam. Công an họ đưa bọn anh lên xe buýt, bọn anh đang biểu tình ở trên xe buýt. Dắt đến nhà đàn bà cũng Bọn em ở đâu rồi? Dắt đến nhà đàn bà phải đây. Chúng ta thấy thế à? tất cả những anh không chịu mất nước. Rồi thế nhá. Không mất nước không làm nô lệ. Không làm nô lệ. Không mất nước không làm nô lệ. Không làm nô lệ. Không mất nước không làm nô lệ. Không làm nô lệ. Không mất nước không làm nô lệ. Không làm nô lệ. Đà đào Trung Quốc xâm lược. Đà đào Trung Quốc xâm lược. Đà đào Trung Quốc xâm lược. Bảo vệ Tổ quốc Việt Nam. Bảo vệ biển đảo Việt Nam. Bảo vệ chủ quyền Việt Nam. Bảo vệ
Hôm nay tôi mới ông già tôi mà